Xin chào mọi người. Như mọi người cũng biết là khi chúng ta sử dụng những cái loại xà phòng giặt được làm bằng hóa chất nhân tạo thì nó luôn luôn gây hại cho sức khỏe của chúng ta về mặt lâu dài. Và hơn nữa là nó có những cái hương liệu cũng như là có những cái loại hóa chất mà nó ảnh hưởng đến chất liệu cũng như là màu sắc của quần áo khi mà chúng ta sử dụng nó. Thế nên hôm nay Rona muốn chia sẻ với mọi người một cái cách mà Rona làm cái loại xà phòng dành riêng cho việc giặt giũ. Một điểm cộng nữa là cái loại xà phòng này mọi người còn có thể sử dụng để rửa chén nếu như mọi người muốn. Nói chung là mọi người có thể sử dụng nó để giặt giũ quần áo, nồi niêu, son chảo vân vân. Và với cái công thức này Rona chỉ sử dụng 2 loại dầu duy nhất và không sử dụng bất cứ một hương liệu nào cả. Thế nên là thao tác sẽ rất là đơn giản. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu nhé. Như thường lệ thì Rona sẽ làm dung dịch NaOH. Đây là phần dầu Rona chuẩn bị sẵn. Để làm xà phòng ngày hôm nay thì Rona sử dụng dầu cám gạo và dầu dừa. Bây giờ Rona sẽ đo nhiệt độ của dung dịch NaOH và hỗn hợp dầu để bắt đầu làm xà phòng nhé. Ok là bây giờ Rona sẽ bắt đầu cho dung dịch NaOH vào trong hỗn hợp dầu. Như thường lệ thì Rona sẽ cẩn thận cho dung dịch NaOH vào trong hỗn hợp dầu một cách nhẹ nhàng và chậm rãi. Mọi người nhớ là khi chúng ta làm xà phòng thì hãy dành ra một khoảng thời gian nhất định, không vội vã, không gấp gáp, bởi vì các bước làm xà phòng đòi hỏi một sự tỉ mỉ và kiên nhẫn, và phải chuẩn bị sẵn tinh thần là không phải lúc nào xà phòng của chúng ta cũng thành công, mà nó luôn luôn đòi hỏi sự rèn luyện cũng như là trải nghiệm khác nhau theo thời gian. Rona nghĩ điều này không chỉ riêng về việc làm xà phòng mà nó áp dụng vào trong cuộc sống nói chung. Quay trở về mẻ xà phòng ngày hôm nay, bây giờ Rona sẽ sử dụng máy xay bằng tay để đánh hỗn hợp này lên. Nhân tiện đây thì Rona tranh thủ kể với mọi người luôn là sắp tới Rona sẽ mở một cái shop online để kinh doanh những cái sản phẩm handmade của Rona. Rona hy vọng là nếu bạn nào ở Melbourne hoặc là ở nước Úc nói chung, hãy order online để ủng hộ cho Rona nhé. Mọi thông tin chi tiết Rona sẽ thông báo sau khi mọi thứ đã trở nên chính thức. Còn bây giờ nếu mọi người muốn ủng hộ cho Rona thì mọi người có thể donate ở trên tài khoản PayPal Rona để trên màn hình ở đây và ở dưới phần mô tả nhé. Bây giờ thì chúng ta lại tiếp tục quay trở lại với loại xà phòng giặt ngày hôm nay. Vì hôm nay chúng ta sẽ không làm bất cứ họa tiết nào cả, thế nên là Rona sẽ tiếp tục đánh hỗn hợp xà phòng này cho đến khi nó trở nên mềm mịn và đủ đặc để đổ vào trong khuôn. Lần trước có bạn hỏi Rona là làm thế nào để rửa dọn những cái đồ dùng mà Rona sử dụng để làm xà phòng. Chuyện rửa dọn những cái đồ làm xà phòng nó rất là đơn giản. Sau khi mọi người đã làm xà phòng xong thì mọi người cứ để những cái dụng cụ mọi người sử dụng ngày hôm đó sang một bên, để đó trong vòng 1-2 ngày thôi. Thì cái phần xà phòng mà nó dính ở trong dụng cụ nó sẽ rắn lại. Sau đó mọi người mang những cái dụng cụ đó đem đi ngâm trong nước ấm tầm khoảng 30 phút. Rồi quay trở lại rửa nó như là rửa những cái đồ dùng bình thường với xà phòng thôi. Mọi người không cần dùng bất cứ một cái xà phòng nào để rửa dọn những cái dụng cụ đó nữa, bởi vì bản thân những cái dụng cụ đó đã có xà phòng rồi. Như vậy thôi. Bây giờ thì Rona sẽ đổ hỗn hợp xà phòng này vào trong khuôn thôi. Làm xà phòng mà không cần phải lo nghĩ đến họa tiết, nó khỏe lắm mọi người ạ. Rồi bây giờ Rona sẽ cho hỗn hợp xà phòng này đi ngủ. Và vì ở trong công thức làm xà phòng giặt này có rất nhiều dầu dừa, để tránh việc xà phòng cứng quá không cắt được. Nói chung là sau 4 tiếng là lấy ra kiểm tra nha mọi người. Ok, ở thời tiết hiện tại nơi Rona sống thì sau 4 tiếng rưỡi Rona đã lấy ra để cắt. Mọi người đừng để ý đến cái phần đỉnh nó hơi bị xấu xí như thế này nhá. Đó là vì khi Rona cho cái hỗn hợp xà phòng này đi ngủ ấy, Rona đậy cái nắp mà cái nắp đó nó lại dính với lại cái bề mặt của xốp của xà phòng. Nếu như xà phòng của mọi người có bất kỳ khuyết điểm nào thì mọi người cứ cắt cái phần đó đi. Nhưng mà hôm nay Rona không quan tâm lắm về hình thức, bởi vì một tí nữa đây Rona sẽ biến cái loại xà phòng này trở thành bột. Thế nên là không quan trọng cái chuyện nó nhìn như thế nào cả.
Thường là khi Donna làm mẻ xà phòng như thế này thì Donna sẽ giữ lại một phần là để làm bột và một phần là để dùng để trực tiếp rửa dọn các thứ. Và mọi người nhớ là loại xà phòng này chỉ sử dụng để rửa dọn, để giặt giũ, chứ không phải sử dụng để rửa tay. Nếu như mọi người sử dụng nó để rửa tay thì sau khi mọi người rửa tay, mọi người sẽ thấy là da tay của mọi người trở nên khô đến nỗi mà nó chóc cả da ra luôn đấy. Thế nên là mọi người cẩn thận khi sử dụng xà phòng này nha. Và đối với chị em thì hãy đeo găng tay để giặt giũ khi sử dụng cái xà phòng này trực tiếp. Sau khi cắt xà phòng xong thì Donna sẽ phơi nó ít nhất là 2 tuần rồi mới bắt đầu sử dụng nhé mọi người. Ok, sau 2 tuần thì bây giờ Donna sẽ quay trở lại để chia sẻ với mọi người cách mà Donna làm bột xà phòng giặt. Thì ở đây Donna có xà phòng giặt mà Donna đã làm và bột washing soda. Mọi người lưu ý dùng Donna là bột washing soda chứ không phải là bột baking hay là bicarb soda nha mọi người. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành làm bột giặt thôi. Hôm nay thì Donna sẽ cần sự hỗ trợ của bạn máy xay dễ thương này. Donna sẽ sử dụng phần dùng để cắt mảnh vụn của máy xay này. Mọi người có thể dùng bất cứ cái loại dụng cụ nào cũng được, miễn là nó có thể cắt xà phòng thành mảnh vụn như thế này. Bây giờ thì Donna sẽ đo cái phần xà phòng mà Donna sẽ cho vào. Tuy nhiên là mọi người không cần phải làm bước này đâu. Chẳng qua là Donna muốn biết là Donna cho vào bao nhiêu và lấy ra bao nhiêu ấy mà. Bây giờ thì Donna sẽ cho hỗn hợp này quay trở lại máy xay và sử dụng chế độ xay bình thường để xay hỗn hợp này lên thôi. Mọi người cứ xay xà phòng cho đến khi nào nó như thế này là được. Mọi người có thể xay mịn hơn nữa, nhưng mà đối với Donna như thế này là đủ rồi. Để sử dụng bột giặt này thì mọi người cứ cho vào trong cái ngăn bột của máy giặt và sau đó cho một chút xíu tinh dầu vào để tạo mùi hương. Như vậy là quần áo của mọi người bảo đảm sẽ rất sạch sẽ, giữ được chất lượng. Và nếu như mọi người sử dụng tinh dầu nữa thì nó sẽ có những cái mùi hương tự nhiên rất là dễ chịu mọi người nhé. Vừa rồi Donna vừa mới chia sẻ cho mọi người một cái cách đơn giản để có thể làm cái loại xà phòng đa năng. Chúng ta có thể giặt giũ này, rửa dọn này. Donna hy vọng là video này sẽ hữu ích cho mọi người. Nếu mọi người thích video này thì hãy cho Donna một nút like và đăng ký cho channel của Donna nếu mọi người chưa đăng ký nhé. Nếu mọi người muốn yêu cầu riêng, muốn ủng hộ cho channel của Donna thì mọi người hãy donate theo tài khoản PayPal mà Donna sẽ để ở trên màn hình cũng như là ở dưới phần mô tả. Bây giờ thì Donna xin kết thúc video này ở đây và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Tạm biệt, bye bye.